Xin chào tất cả các bạn, mình quay trở lại với các bạn rồi đây. Hôm nay mình xin review cho các bạn về cái dòng sản phẩm mình mới được một người bạn tặng cho công việc. Thì đây là lần đầu tiên có thể mình trải nghiệm. Đây là dòng sản phẩm là bàn phím cơ. Trước đây mình cũng đã từng nghe rất nhiều về bàn phím cơ nhưng mà chưa biết cảm nhận trải nghiệm của nó như thế nào. Hôm nay mình cũng được tặng và mình cũng rất thích cái sản phẩm này nên cũng trên tay cho các bạn xem về cái sản phẩm như thế này, đánh giá trải nghiệm sơ bộ theo mình được cảm nhận biết qua sản phẩm này. Thì đây là một sản phẩm của thương hiệu Darrell. Theo mình được biết đó là thương hiệu của Darrell, nhưng mà dòng này thì cơ bản thì mình đã mod lại tất cả các phím và nút rồi. Các keycap người ta hay gọi là keycap. Dòng này là sử dụng keycap BBT thì chất liệu nhựa nó tốt hơn là dòng chất liệu ABS và nó cho cảm giác âm thanh đầm hơn so với chất liệu nhựa ABS. Chất liệu nhựa ABS mình cảm nhận nó là mỏng hơn một chút, nó cho ra chất lượng âm thanh khác hơn. Chất liệu nhựa PBT rất là dày, nhưng mà cái nhược điểm của cái dòng này khi mình mod lên đó thì nó lại mất đi cái LED, dòng LED. Cho các bạn trải nghiệm thử nha. Đây là cái dòng sản phẩm theo mình được biết thì phím cơ nó chia thành cơ bản chung trên thị trường là 3 dòng nút cơ bản. Đó là dòng nút ta thường gọi là squeak, màu đỏ, màu xanh biển và màu nâu. Thì ba cái màu đó sẽ cho ra được ba cái cảm giác gõ khác nhau và ba âm thanh khác nhau. Hiện tại cái dòng của mình thì mình sử dụng squeak màu xanh. Đây mình gõ cho các bạn xem. Đây, các bạn, dòng của mình là hiện tại là mình đang sử dụng là squeak màu xanh. Squeak này mình cho các bạn xem cái lực nhấn nha. Nó có một cái khớp nhẹ, nó sẽ tạo ra một cái tiếng gọi là clicky. Còn dòng phím màu đỏ nó sẽ nhấn, khi mà lực nhấn xuống nó rất là êm mà nó không tạo ra một tiếng âm thanh, nên cái dòng đỏ rất là được ưa chuộng trong công việc văn phòng. Nó sẽ không tạo ra tiếng ồn ở nơi công cộng. Dòng màu nâu á, thì mình được giới chuyên gia họ đánh giá rằng dòng đó là ưu và nhược điểm của hai cái sản phẩm xanh và đỏ cộng lại, nó tạo ra một cái trung tính, cũng không quá ồn ào, và lực nhấn cũng tạo được cái lực nhấn mà có cái khớp như thế này, tiếng âm thanh cũng khá nhỏ, nên dòng màu nâu thì lại cũng được ưa chuộng hơn. Các hãng họ khi mà nhà sản xuất như là Logitech mới đây họ mới sản xuất được cái dòng sản phẩm Logitech mình được biết đó là dòng Sport K. Dòng đó là phiên bản 3 màu, màu hồng, màu xanh biển và màu trắng, rất là cá tính cho giới trẻ. Họ cũng sử dụng phím màu nâu, bấm rất là cảm giác bấm rất là thích, bữa mình có trải nghiệm ở Phong Vũ rồi. Đây, bây giờ mình gắn nút lại đây. Đây là cái dạng nút của một sản phẩm, ta sẽ gọi nó là keycap. Đây, mình zoom rõ cho các bạn, xin lỗi các bạn nha, mình sẽ quay bằng điện thoại nên lấy nét của nó hơi bị chậm một chút. Đây là cây cáp, được biết đây là cây cáp của BBT, thì chất liệu nhựa nó sẽ dày hơn một chút. Nói chung là nhựa BBT nó rất là dày hơn ABS một chút. ABS nó sẽ là chỉ có một lớp thôi, lớp khá là mỏng, nên nó cho ra âm thanh gọi là nó bọc âm thanh nó mỏng hơn là BBT. BBT này thì họ sơn 2 lớp phủ lên, còn gọi là dye sub. Họ dùng công nghệ sơn màu lên mà công nghệ hiện đại hơn, nên cái lớp bề mặt như thế này sau một thời gian mình sử dụng nó sẽ không bị bay màu và nó luôn trường tồn với thời gian. Còn ABS sau này nó sẽ bị bóng, khi mình tiếp xúc cái ngón tay mình lên đây liên tục như thế này nè, nó sẽ bị bóng ra và nó làm mất thẩm mỹ cái sản phẩm đó. Mình khuyên các bạn nếu mà sau này mình sử dụng, mình có thể là mình cứ sử dụng trước cái sản phẩm ban đầu là ABS đi. Mà nếu các bạn có trải nghiệm qua những cái sản phẩm ABS thì các bạn cứ trải nghiệm trước, sau này nếu mà bay màu thì các bạn có thể mua một cái sản phẩm keycap của BBT, mình thấy thế vào cũng được. Đây, sản phẩm phím ban đầu của dòng này sẽ là ABS nhưng mà mình đã độ qua, mình đã dùng cái từ độ
Tại trước đây mình có làm bên ngành phụ tùng xe, nó mình hay dùng từ độ là có thể nâng cấp đó, mình nói theo nghĩa thuần Việt thì gọi nâng cấp đi, nâng cấp vào một cái sản phẩm khác tốt hơn, bền lâu hơn. Thì mình có đổi qua sản phẩm này, sản phẩm cây cáp này của Akko. Thì bộ cây cáp gồm 100 mình không biết là 100 mấy phím á, mình không nhớ rõ nha. Các bạn nào mà có chuyên nghiệp hơn thì mình có thể bỏ qua cho mình khoảng 104 hay 107 gì đó, mình không nhớ rõ chính xác. Thì bộ này khoảng tầm 800.000 là bộ phím thôi nha, cái bộ nút bấm như thế này nè, đó, mút nút bấm thôi chứ không có tính ruột gan gì trong đây đâu, chỉ là bộ nút bấm khoảng 800.000. Update vào cái sản phẩm này nó tạo ra cái cảm giác gõ rất là mượt hơn, tiếng âm thanh cũng sẽ khác hơn một chút so với sản phẩm ban đầu là ABS. Và bây giờ thì mình trải nghiệm cho các bạn xem về cái cảm giác bấm gõ của sản phẩm này nhé. Đây là Flow, thì mình đánh giá nó khá là ổn đó, mình trải nghiệm qua cho các bạn xem nhé. Đây là những cái phím Spark. Phím Spark nó xài 20, nó sẽ có cảm giác bấm khác nhau, nó khác với phím 10 như thế này. Cái phím này là phím 10, nó cho cái cảm giác âm thanh khác nhau. Mình được biết thì giới chơi phím cơ họ hay là mod những cái phím như thế này, nó tạo ra cái tiếng âm thanh mà họ cảm thấy là vừa ý, hay một cái tiêu chuẩn như là F1 vậy đó. Họ có thể là lót thêm một cái frame from cái với một miếng đệm á, phía dưới cái mặt phía trong phía mặt key như thế này, sẽ tạo ra tiếng âm thanh tốt hơn. Và thậm chí họ tra dầu, tra mỡ vào, cái thuật ngữ gọi là lúp vào những cái phím, nó sẽ làm cho cảm giác bấm nó mượt hơn, êm hơn. Đây, trải nghiệm của phím Flow khá ổn. Phím cơ thì nó khác cái gì ha các bạn ha? Phím cơ thì nó khác là khi mà mình nhấn tổ phím như thế này, mình ghi như thế này, nó sẽ ăn hết. Nó khác với cái phím mà cơ bản bình thường mình chỉ nhấn phím nào thì ăn phím đó. Ở phím này thì mình đè tín hiệu như thế này sẽ nhận toàn bộ tín hiệu hết và truyền đi rất là nhanh. Nên là cái giới mà chơi game đó, họ hay sử dụng cái phím này để thao tác trong game nó nhanh hơn một chút. Rồi, các bạn thì mình đã đánh giá xong về sản phẩm dòng bàn phím cơ có sử dụng crisp màu xanh. Cảm ơn các bạn đã xem video. Đây là video lần đầu tiên mình làm về phím, thì cũng mong các bạn nào có kinh nghiệm hơn thì có chia sẻ cho mình ở dưới comment, mình góp ý và sau này mình sẽ dần hoàn thiện hơn về những chất liệu của sản phẩm và video hơn. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại.